Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với All Star Sport, kênh cập nhật nhanh nhất, nóng nhất những tin tức bóng đá trong nước và quốc tế. Đừng quên nhấn like, share và subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào cùng chúng tôi. Và bây giờ, hãy cùng đến với những thông tin thể thao hấp dẫn nhất hôm nay. U22 Việt Nam đã có một màn trình diễn đầy bản lĩnh, đánh bại U22 Trung Quốc với tỷ số 1-0 ngay trên sân khách tại Panda Cup 2025, một chiến thắng không ồn ào nhưng lại đủ lớn để làm chao đảo truyền thông khu vực. Ngay sau khi trận đấu khép lại, báo chí Trung Quốc đã không giấu được sự thất vọng. Nhiều tờ báo lớn đồng loạt chỉ ra rằng đội nhà mắc quá nhiều sai lầm ở hàng phòng ngự, thiếu sự tập trung trong các pha kèm người và đặc biệt là hệ thống tấn công gần như không có ý tưởng. Họ cầm bóng nhiều, dứt điểm nhiều, nhưng tất cả chỉ dừng lại ở mức cơ hội bị bỏ lỡ. Trong khi đó, U22 Việt Nam, Phạm Minh Phúc lại trình diễn một thứ bóng đá hoàn toàn khác. Kỷ luật, chặt chẽ, chắc chắn, và đặc biệt là biết chớp lấy đúng thời điểm để tung ra đòn kết liễu. Và chính điều đó đã khiến truyền thông Đông Nam Á bùng nổ lời khen. Tại Indonesia, tờ Liputan nhấn mạnh rằng đây là một chiến thắng mang tính chuyên nghiệp, thể hiện đúng phong thái của một đội bóng trẻ, đã trưởng thành cả về tư duy lẫn tổ chức chiến thuật. Báo chí Thái Lan, trong đó nổi bật là Thairat, khẳng định U22 Việt Nam dù không sở hữu chiều cao quá vượt trội nhưng lại thi đấu với một tinh thần kỷ luật đến đáng nể. Mỗi vị trí trên sân như được lập trình sẵn, không phạm sai lầm, không mất bình tĩnh trước áp lực của hàng chục nghìn khán giả Trung Quốc. Ở Malaysia, tờ Harian Metro cho rằng kết quả 1-0 này không đơn thuần là một trận thắng giao hữu. Nó là lời khẳng định rõ ràng, Việt Nam tiếp tục đứng trong nhóm đội bóng trẻ mạnh nhất Đông Nam Á, thậm chí đang thu hẹp đáng kể khoảng cách với các nền bóng đá được xem là vượt trội tại châu Á. Quý vị có thể thấy, dù Panda Cup chỉ là giải đấu mang tính cọ sát, nhưng ý nghĩa của chiến thắng này lại lớn hơn nhiều. Nó cho thấy bóng đá trẻ Việt Nam đang đi đúng hướng, giữ được bản sắc quen thuộc, kiên cường, chắc chắn, lạnh lùng khi cần kết liễu đối thủ. Một trận thắng nhẹ nhàng về tỷ số, nhưng nặng ký về giá trị. Một màn trình diễn không ồn ào, nhưng vang dội trong suy nghĩ của giới chuyên môn. Và quan trọng nhất, U22 Việt Nam đã gửi đi thông điệp mạnh mẽ rằng dù ở sân chơi nào, dù đối thủ là ai, chúng ta luôn sẵn sàng chiến đấu bằng bản lĩnh và khí chất của một đội bóng hàng đầu khu vực. Theo nguồn tin mới nhất, Real Madrid đang tiến gần đến việc hoàn tất hợp đồng cho mượn Endrick 19 tuổi sang Olympique Lyon. Đây được xem là bước đi chiến lược để giúp thần đồng Brazil tìm lại phong độ và cơ hội thi đấu thường xuyên sau một quãng thời gian khó khăn tại Bernabeu. Nguyên nhân chính khiến thương vụ này diễn ra. Ít cơ hội ra sân tại Real Madrid, với đội hình đầy sao và kinh nghiệm dày dạn, Endrick gần như không có nhiều phút thi đấu ở La Liga. Chấn thương đầu mùa giải và sự cạnh tranh khốc liệt giai đoạn đầu mùa giải 2025 đến 2026. Endrick gặp vấn đề chấn thương và phải cạnh tranh với các ngôi sao dày dạn kinh nghiệm khiến cơ hội ra sân càng hạn chế. Real Madrid vẫn giữ quyền gọi Endrick trở lại giữa mùa nếu đội bóng gặp khủng hoảng nhân sự. Mục tiêu của thương vụ này là để Endrick, cầu thủ tích lũy kinh nghiệm, trưởng thành trong môi trường thi đấu quốc tế. Giống như trường hợp Carvajal từng được cho mượn trước khi trở thành trụ cột ở Bernabeu. Điều này cho thấy Real Madrid vẫn đặt niềm tin dài hạn vào Endrick, cầu thủ mong muốn anh phát triển bền vững và sẵn sàng trở lại đội hình chính khi thời cơ tới. Các chuyên gia nhận định đây là bước đi cực kỳ thông minh của Real Madrid. Một mặt giúp Endrick tìm lại phong độ và tự tin. Mặt khác, đội bóng Hoàng gia vẫn kiểm soát chặt chẽ tài năng trẻ, đảm bảo anh không mất giá trị trong mắt người hâm mộ. Nếu Endrick tỏa sáng tại Lyon, mùa hè tới, Real Madrid có thể đón anh trở lại với tâm thế hoàn toàn mới. Sẵn sàng chứng minh tài năng và xứng đáng với kỳ vọng của cả câu lạc bộ lẫn người hâm mộ Brazil. Thương vụ cho mượn là cơ hội vàng để Endrick chứng minh năng lực. Real Madrid thể hiện chiến lược dài hạn, không vội vàng, giữ quyền kiểm soát và định hướng phát triển cho tài năng trẻ. Giống như các trường hợp thành công trước đây, Lyon sẽ là bệ phóng hoàn hảo để Endrick trưởng thành. Thương vụ này không chỉ là một bước đi chiến lược mà còn là câu chuyện về sự kiên nhẫn và tầm nhìn của Real Madrid trong việc phát triển thế hệ cầu thủ trẻ, giúp họ bước ra ánh sáng với nền tảng vững chắc và phong độ đỉnh cao. Ban lãnh đạo MU vừa ra lệnh cấm toàn bộ nhân viên đăng tải hình ảnh hoặc là video hậu trường lên bất kỳ mạng xã hội cá nhân nào. Đây không phải một quyết định bình thường mà là một bước đi cực kỳ mạnh mẽ nhằm bảo mật thông tin đội bóng và giữ hình ảnh chuyên nghiệp trước công chúng. Nguyên nhân xuất phát từ việc gần đây rất nhiều hình ảnh từ trung tâm huấn luyện Carrington bị rò rỉ ra ngoài, gây chú ý và tạo ra những thông tin chưa được kiểm soát. Động thái này được đánh giá là cần thiết trong thời đại mạng xã hội bùng nổ, nơi mọi khoảnh khắc trong đội bóng đều có thể lan truyền chóng mặt chỉ trong vài giây. Một số nhân viên bày tỏ sự không hài lòng với quy định này, nhưng ban lãnh đạo MU cùng với huấn luyện viên Ruben Amorim đều ủng hộ tuyệt đối.
Ông Ruben Amorim từng nhiều lần cảnh báo các cầu thủ về việc lạm dụng mạng xã hội, đồng thời nhấn mạnh rằng sự tập trung vào bóng đá chuyên nghiệp quan trọng hơn bất cứ hình ảnh hậu trường nào. Quy định này nằm trong loạt cải tổ toàn diện của tập đoàn Ineos từ năm 2024 đến 2025. Đây là giai đoạn mà MU đang chứng kiến những thay đổi mạnh mẽ, từ cắt giảm nhân sự, thay đổi quyền lợi đến việc siết chặt quản lý thông tin và hình ảnh đội bóng. Đây không chỉ là một quy định nội bộ mà còn là tuyên bố mạnh mẽ của MU rằng đội bóng sẽ bảo vệ uy tín và thương hiệu đến cùng. Các nhân viên và cầu thủ giờ đây phải cân nhắc kỹ trước khi chia sẻ bất cứ hình ảnh nào về đội bóng trên mạng xã hội. Quy định này càng nhấn mạnh vai trò của huấn luyện viên Ruben Amorim trong việc kiểm soát và duy trì kỷ luật cho toàn đội. Các chuyên gia nhận định trong thời đại mà thông tin lan truyền nhanh chóng, quyết định này của MU là cần thiết nhưng gây tranh cãi. Một mặt bảo vệ hình ảnh đội bóng, mặt khác có thể khiến nhân viên cảm thấy bị kiểm soát quá mức. Nhưng rõ ràng, MU đang đặt uy tín và thương hiệu lên trên tất cả và mọi động thái đều được theo dõi sát sao bởi truyền thông và người hâm mộ. Đó là toàn bộ thông tin về lệnh cấm, đặc biệt tại MU. Đây thực sự là một bước đi mạnh mẽ, thể hiện sức mạnh quản lý và chiến lược lâu dài của đội bóng, đặc biệt dưới thời Ineos. Câu chuyện tiếp theo gây chấn động làng bóng đá châu Âu. Pierre-Emerick Aubameyang, chân sút lừng danh người Gabon, đã lần đầu tiên thẳng thắn thừa nhận rằng quyết định chuyển đến Chelsea năm 2022 chính là sai lầm lớn nhất trong sự nghiệp của anh. Một lời thú nhận đầy cay đắng và cũng rất thật. Theo chia sẻ của Aubameyang, tất cả bắt đầu từ những biến cố gia đình tại Barcelona. Nhà bị đột nhập, áp lực cuộc sống tăng cao và Barcelona buộc phải bán một trong hai cái tên, Aubameyang hoặc Memphis Depay. Trong khoảnh khắc rối bời đó, mong muốn tìm kiếm một khởi đầu mới đã khiến anh chọn Chelsea, một lựa chọn mà chính anh bây giờ gọi là một sai lầm lớn, một sai lầm thật sự lớn. Nhưng bi kịch chưa dừng ở đó. Ngay khi gia nhập Chelsea, điều không ai ngờ đến đã xảy ra. Huấn luyện viên Thomas Tuchel, người mà Aubameyang kỳ vọng sẽ giúp mình hồi sinh, bị sa thải chỉ 6 ngày sau khi anh ký hợp đồng. Từ đây, tiền đạo người Gabon rơi vào một hệ thống chiến thuật hoàn toàn xa lạ, không phù hợp với phong cách mà anh từng tỏa sáng. Kết quả: một mùa giải tệ nhất sự nghiệp. Chỉ 3 bàn thắng sau 21 trận trên mọi đấu trường, khi đúng một bàn tại Premier League. Và đỉnh điểm thất vọng, bị Chelsea loại khỏi danh sách thi đấu Champions League. Một chân sút từng làm chao đảo Bundesliga, từng là thủ quân Arsenal, giờ trở thành cái tên mờ nhạt, loay hoay giữa hàng loạt thay đổi hỗn loạn tại Stamford Bridge. Nhưng quý vị, bóng đá đôi khi rất nghiệt ngã và cũng rất đẹp. Bởi sau khi rời Chelsea vào mùa hè 2023, Aubameyang đã làm điều mà không phải ai cũng làm được, hồi sinh mạnh mẽ. Trong màu áo Marseille, anh trở lại hình ảnh sát thủ quen thuộc với tốc độ, sự lắt léo và bản năng săn bàn sắc bén. Ngay mùa đầu tiên, Aubameyang ghi tới 30 bàn, trở thành một trong những chân sút nổi bật nhất tại League 1 và còn lập kỷ lục ghi bàn mới ở Europa League. Một cú bật trở lại không thể ngoạn mục hơn. Và giờ đây, khi nhìn lại quãng thời gian đen tối ở Chelsea, anh nói rằng đó là giai đoạn tồi tệ nhất nhưng cũng là bài học lớn nhất giúp anh đứng lên, mạnh mẽ hơn, quyết tâm hơn. Aubameyang vẫn tiếp tục thi đấu, tiếp tục cống hiến và đang trở thành nguồn cảm hứng cho cả thế hệ trẻ của bóng đá Gabon. Một sự nghiệp lên xuống rồi lại bùng nổ. Một câu chuyện đầy kịch tính, rất đời, rất bóng đá.